Xin chào cả nhà, hôm nay bếp nhà Chip sẽ hướng dẫn cả nhà cách làm món bánh cà rốt. Để làm món này chúng ta cần chuẩn bị những nguyên liệu sau: 420g cà rốt đã nạo vỏ, 25g bột bắp, 100g đường cát trắng và cuối cùng là 500ml nước lọc. Bước đầu tiên, cà rốt chúng ta sẽ thái thành những miếng mỏng. Tiếp theo chúng ta cho hết tất cả số cà rốt vào nồi. Sau đó cả nhà cho 500ml nước vào. Và chúng ta sẽ luộc trên lửa vừa cho đến khi cà rốt chín mềm. Cà rốt sau khi đã luộc chín, cả nhà có thể dùng đũa để thử như thế này. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và cho cà rốt ra ngoài. Mình sẽ vớt cà rốt ra máy xay. Cả nhà nhớ là giữ lại cái phần nước cà rốt. Tiếp theo chúng ta cho vào đấy 100g đường. Sau đó cho thêm một ít nước vào để chúng ta xay cùng. Tiếp theo cả nhà đổ cái phần bột bắp này vào một cái chén lớn. Sau đó cho phần nước cà rốt đã để nguội vào. Và chúng ta sẽ trộn đều lên. Bây giờ chúng ta đổ hết cái số cà rốt đã xay đổ vào chảo. Và tiếp theo là cho hết cái số phần nước và bột bắp vào. Và mình sẽ khuấy đều trên lửa vừa cho đến khi cái phần hỗn hợp này nó sệt sệt lại là được. Phần bột của mình sau khi khuấy đều nó đã sệt như thế này rồi, cả nhà có thể thấy. Bây giờ mình sẽ cho cái phần bột này đổ ra khuôn. Phần bột sau khi đã đổ ra khuôn, cả nhà dàn đều ra. Và chúng ta sẽ để nguội, sau đó để vào ngăn mát tủ lạnh khoảng 2 tiếng. Món bánh cà rốt của mình sau khi đã để tủ lạnh được 2 tiếng, bây giờ mình sẽ cho bánh ra ngoài. Bây giờ mình sẽ tiến hành cắt bánh. Chúng ta lấy bánh ra và sau đó cho vào lăn qua vụn dưa. Cả nhà có thể ăn luôn cũng được, nếu như chúng ta thích thì có thể thêm một ít dưa, có thể là dưa sợi. Món bánh cà rốt của bếp nhà Chip đã hoàn thành xong rồi. Bây giờ bếp nhà Chip xin mời cả nhà cùng thưởng thức. Cả nhà thấy món ăn này như thế nào? Hãy để lại góp ý ở bình luận để bếp nhà Chip hoàn thiện hơn. Cảm ơn cả nhà đã xem video của bếp nhà Chip. Nếu cả nhà cảm thấy hay thì hãy like và chia sẻ video. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất của bếp nhà Chip. Hẹn gặp lại cả nhà trong những video tiếp theo.